Bây giờ là đang thử máy. Máy hoạt động rất êm. Các bạn có thể xem góc cắt rất là chuẩn. Chiều dài cắt hai đầu dài nhất là 4,2 m, dây cắt 500. Các chi tiết máy rất là đẹp, hoa văn rất đẹp. Các bạn có thể xem là góc cắt rất là chuẩn. Em bảo nó quay về 45 độ. Xét sang lý chuẩn tao sư sư ủ tu cái của. Bây giờ bắt đầu là cắt góc 45 độ. Khi quay này thì ở đây mình mới quay. Bây giờ chúng ta sẽ cắt góc 45 độ, 1,3 m. Đúng rồi. Thôi. Chúng ta sẽ kiểm tra 3 góc cắt ở cùng một kích thước. Cắt xong một cây ở góc 45 độ, kích thước là 1,3 m. Bây giờ mình sẽ cắt cho các bạn ở cùng một kích thước này góc 90 độ. Ní phải tao chiều thứ tu. Bây giờ mình sẽ cắt ở góc 90 độ. Bây giờ mình sẽ dùng một cây nhôm khác và tí mình sẽ đo cho các bạn xem là kích thước như có giống nhau hay không. Đây là vừa cắt 45 độ ở đây à. Bắt đầu. Máy hoạt động rất êm ái. Bây giờ mình vừa cắt xong cái góc 90 độ ở cùng một kích thước. Bài tao đi bài sa sư ủ tu. Bây giờ là mình sẽ cắt góc 135 độ ngửa ra. Máy hoạt động rất êm ái, đề C tự động trượt xuống. Đây mình vừa mới cắt xong cái góc 135 độ. Và bây giờ mình sẽ đo cho các bạn xem cái kích thước của chiều dài, xem là nó có bị lệch nhau hay không. Và bây giờ mình sẽ đo cho các bạn xem là kích thước của 3 góc cắt. Đây là 3 thanh vừa cắt xong. Đây góc 90 này. Cây 90, cây này cái 45 độ úp vào này. Đây là 45 độ ngửa ra này. Đây là 135 độ. Đây các bạn có thể so sánh được cái chất lượng nó rất chi là chính xác. Kinh Mác, một thương hiệu triệu niềm tin.